Xin chào mọi người, thì hôm nay mình sẽ build một cái PC gaming mới. Thì hôm nay mình sẽ build cái PC khoảng 100 triệu à. Hôm nay chơi hơi lớn một tí. Ok, cái này là cái PC hôm bữa mình mới build này, cái này hôm bữa mình build xong rồi ra 300 triệu á. Thì hôm nay mình sẽ build cái cây này. Mình coi hôm nay mainboard mình chọn thì cái để mình coi nên mình sẽ build cái Asus Prime X299 Deluxe này. Cái này để mình coi chuẩn bị bao nhiêu à. Cái này khoảng 14-15 triệu gì đó. Cái này 14 triệu mấy đó, 14 triệu mấy, 15 triệu. Mở ra co nó. Hôm nay mình đây đi co CPU nào đây. Cái này thì không đi được với AMD rồi, hôm nay chỉ đi với Intel thôi. Nên mình đi một cái con nào đây không biết. Nên mình đi co i9 đi, i9 7900X ha. i9 7900X này, cái này là khoảng 13 triệu hơn gì đó. Có nơi bán 12 triệu 9 cho 13 triệu đi. Theo mình đi ra nguồn mình đi khoảng nguồn mình đi khoảng 850W ha. Đi Cooler Master, nguồn mình đi cái 850. Đây mình đi cục này V850 Go 850W. Nguồn này khoảng 4 triệu này. Đấy, chưa đổ mấy sợi dây điện đấy, để chơi mấy sợi dây điện cho nó đẹp tí, màu mè tí. Nguồn này khoảng 4 triệu. Đi ra mà cái con này mình đi RAM gì đây. Mình đi con Viper đi. Đây con Viper 3200 này ha. Mình hơi Viper RGB này, con màu trắng này nè, 3200 mà chết. Mở ra để mở hết đó. Thì một cặp Viper như này, một cặp 8GB đó thì là 4 triệu 7, 4 triệu 8, cỡ 5 triệu đổ lại. Mình đi 4 con thì cỡ mấy ta, 9 triệu mấy, cỡ 10 triệu, 9 triệu rưỡi, 10 triệu nó đổ lại là cho 4 con RAM này. Đẹp mà, màu quá đẹp luôn. 3200 HZ. XD thì XD thì tùy mọi người đi 52GB hay 1TB, nhưng mà nghĩ với giá tiền này thì cứ đi 1TB đi.
tivi này là giá khoảng 4 triệu, 3 triệu 8 tới 4 triệu. Đẹp nè, nhưng mà cái này là phải đóng nắp lại cho nó thấy cái đèn chỗ này mới đẹp chứ. Chọn 1 trong 2. Cái này chỉ có một khe cho XD loại nhỏ ở đây thôi. Cái main board này thì nó có một khe ở đây thôi. Thì mọi người chọn muốn đẹp cái này hay là đẹp cái đèn chỗ này. Mình có thể gắn thêm XD khác nữa. Đây XD nhỏ này, gắn cái này cũng đẹp. Cái này 500GB hay là gắn nào ta? Để mình coi cái nào giá vừa phải tí. Gắn 20,5GB đi. 20,5GB thì giá nó là khoảng 2,5 triệu một cái đấy. Giá Việt Nam mình đó, 2,5 triệu một cái. Cho con XD 500GB nè, XD Team Group, Default Delta này nè, Delta đây, cái màu đen, cái màu đen này không có đây 250GB đây. Ủa gắn được cái màu trước rồi, còn lại gắn màu sau, để ai nhìn ra cả, không gắn cái thôi. Coi còn thiếu gì không ta? Card màn hình mà đi cái card nào đây? Card màn hình này mình đi con 6.900 đi. Em đi 6.900 nè. Đây nè. Rồi còn là nào? Có thể đi con 3080 được. Cái này khoảng theo mình thấy thì khoảng 50 triệu, 47 triệu mà không biết này giá lên cũng giữ Bitcoin lên cái card màn hình nó cũng lên. 69 XT này. Con này khoảng 50 triệu đấy, mạnh này. Không có màu mè nhiều, con này thì không có màu mè nhiều nhưng mà mạnh. Thì mình coi thì còn thi gì nữa không ta? Còn quạt này nọ thì tùy mọi người thôi. Cái cây thì mình cái cây này, cái cây với quạt này nọ thì tùy mọi người giá như nào, thích cái nào đắt hay mắc hay rẻ. Đem đi cái quạt ha. Còn mọi người thích có tiền thích tải nhiệt nước luôn cũng được. Nhiệt nước mình có thể đi được nhiều cái, nhiều thứ mà. Đi thử tải nhiệt nước mọi người coi. Nước rồi gắn đây nè. Thích gắn vô đây cũng được. Cái này vừa không ta? Không vừa. 120 cũng vừa luôn. Thấy cái nước này tốn khoảng thêm cũng 20-30 triệu gì đó. Có loại hình như có là 15 triệu nữa phải. Gắn 4 quạt vô đây luôn. Biết luôn. Lắp CPU cho loại nào. Này cũng được. Để đóng cái này lại với gắn cho được.
Cái này không có đèn nè, biến cái này đèn cho màu mè tí đi. Cái này cũng được, cái này có đèn không ta? Có đèn đẹp nè. Cái block nước nè, block nước thì gắn trong này được nè. Block nước ở đây còn loại này không, cũng RX69 không. Con này mình chưa rõ giá nè, chắc tí mình tìm hiểu giá rồi mình sẽ ghi phần mô tả ở dưới. Block nước cho GPU đó. Đi đi đường ống màu trắng đi. Chỉnh lên đây cho nó đẹp. Cao lên đây tí được. Này tùy mọi người đi như nào à. Nghe còn thiếu. Ủa? Mình đi sai cái gì ta? Giờ mà mò đi sai gì em hơi căng à. Cái này làm hơi nâu như này cũng không biết nó mình có gắn lộn chỗ nào không nữa. Chưa có điện rồi đó. Còn đó không á, gắn đại cái bình này màu xanh vô đi. Giờ trứng không tự kết nối dây vô nữa, bắt gắn từng thứ. Có lẽ cái block nước mà mình để ngồi trước đẹp hơn nè. Máy lên là mọi người có thể thêm một cứng HDD vào 1 triệu mấy gì đó cũng được. Còn này mình đi SD thôi, đi nhanh gọn nè. Để bây giờ mình đổ block nước ra trước đi. Cái này không màu mè thì BO màu mè mình đưa vô trong. Tháo ra mất công quá à. Chiến đưa vô trong. Nãy giờ build, nếu mà build block nước này nọ rồi luôn á thì build cho đường ống này nọ, nãy giờ lên tới 150 triệu rồi, mấy chục triệu cho mấy cái này rồi. Này tìm mọi người là ưa thích nó có nhiều tiền thì chơi bộ như này quá đẹp luôn. Cho nước vô cho chạy. Ê, nó chưa nói chuyện điện kiểu bắt nối từng thứ.
cắn gì à, chưa nấu dây mau nấu dây như nãy thôi, nên mình làm cho mọi người coi thử ha. Này đây là cỡ 150 triệu. Đây nè, mình thích cái 4 cái RAM Viper này đẹp nè. Cái main này cũng đẹp nữa, main này 15 triệu ấy. Đấy, đây quá đẹp này, đây này đáng tiền. Để mình build nhiệt gió cho mọi người coi, tiết kiệm tiền bớt chứ được đồng nào ham nấy. Đợi nó tháo viết ra. Cái tản nhiệt CPU thì tùy mọi người loại nào nè, có nhiều loại nè ha. Này thích màu mè hay loại nào, cái loại nhỏ gắn vô, loại như này là gắn vô đây nè. Chưa tháo cái này. Cái cục như này gắn vô thì nó không được đẹp, hơi to, bị cắn cái này nữa. Tôi đi quọt ngồi đi. Đẹp. Còn quọt cho cây nữa, đi đại con này không vừa à. Không vừa rồi. Cái này như hơi to, mình phải kiếm loại nhỏ hơn. Đại khái là như thế. Cái gấu hỏi này tùy mọi người ha. Thì mình chỉ mình build có hình chính hả? Có hình chính thì khoảng này 4585 đô, về Việt Nam thì cho khoảng 5.000 đi. Giá nãy thì mình có nói để mình thêm phần mô tả ở dưới nữa, mọi người kéo xuống đọc cỡ 100 triệu ấy. Cảm ơn mọi người xem clip. Tiếp theo mình sẽ làm những mình sẽ build mấy dàn máy mà tiết kiệm hơn, những dàn máy giá rẻ. Nếu như trên game này mà có những cái main mà thịnh hành ở Việt Nam thì mình build theo, đa số mấy cái clip nhà mình build mọi thứ là ở Việt Nam đều có thì mình mới build. Chứ còn lại những cái ở nước ngoài không thì cũng hơi căng quá. Cảm ơn mọi người đã xem. Thứ hai thì ủng hộ mình để ra thêm những clip khác. Chào. Để mình tắt nè.